Kiếp trước, Tô Niệm Niệm yêu Bạch Quân Nhất đến điên dại. Kết hôn với anh ta 10 năm. Nhưng trong lòng chồng chỉ có ánh trăng sáng của anh ta. Vì thế, 10 năm chẳng hề viên mãn. Dù tôi mắc ung thư giai đoạn cuối, sắp chết, anh ta cũng không thèm gặp tôi. Mở mắt lần nữa, Tô Niệm Niệm trở về trước ngày cưới. Tôi nhìn căn phòng quen thuộc xung quanh và gương mặt lạnh lùng của người đàn ông trước mặt. Đây là phòng tôi ở nhà mẹ trước khi xuất giá. Tôi sống lại rồi. Kinh ngạc, khó tin, đủ loại cảm xúc đan xen trong lòng. Báo ân thì thôi đi, còn bắt tôi dùng hôn nhân để trả nợ cho nhà các người, chẳng phải quá đáng lắm sao? Tô Niệm Niệm nhìn thẳng vào anh ta. Đây là 3 tháng trước khi tôi cưới Bạch Quân Nhất. Lúc đó, Bạch Quân Nhất biết tin chúng tôi sắp cưới nhau. Anh ta giận dữ tột độ, xông thẳng đến nhà họ Tô hỏi tội. Kiếp này, tôi tuyệt đối không cưới anh ta nữa. Tô Niệm Niệm, tôi nói cho cô biết, đừng mơ mộng hão huyền, tôi không thích cô. Việc cô bám theo tôi trước đây đã khiến tôi phiền lắm rồi. Lời anh ta như một con dao sắc, đâm mạnh vào tim Tô Niệm Niệm. 10 năm hôn nhân, anh ta chưa từng nhìn tôi tử tế. Thậm chí nghĩa vụ vợ chồng cơ bản nhất cũng chưa từng thực hiện. Chỉ nhớ đến ánh trăng sáng đã lấy chồng của anh ta. Nghĩ đến đây, tim Niệm Niệm đau thắt, như bị ai xé toạc ra vậy. Chị ơi, chị cũng thật là, sao cứ phải bám lấy anh Bạch chứ? Một giọng nói ngọt ngào vang lên ở cửa. Là con gái của mẹ kế, em gái tôi, Tô Tiểu Tiểu. Anh Bạch là nhân vật thế nào? Chị cũng rõ mà. Chị lợi dụng ơn nghĩa của ông nội với ông của anh ấy. Có được hôn ước này thì đã sao? Người ta không muốn, chỉ tổ làm mọi chuyện xấu hổ thôi. Tô Niệm Niệm nhìn Tô Tiểu Tiểu, bộ dạng giả tạo này, lòng tôi cười lạnh. Kiếp trước, Tô Tiểu Tiểu cưới cùng ngày với tôi. Ngày cưới, chồng nó đi làm nhiệm vụ. Chẳng mấy ngày sau, tin dữ truyền về. Từ đó, Tô Tiểu Tiểu thành góa phụ. Dù cô dùng ông nội ép tôi cưới cô, tôi cũng không đối tốt với cô đâu. Tốt nhất cô đồng ý hủy hôn ngay bây giờ, kẻo sau này càng khó xử. Được, tôi đồng ý, nhưng anh đừng quá đáng. Đừng nghĩ tôi không đồng ý thì anh cứ đợi. Cô nói gì? Bạch Quân Nhất ngẩn ra một lúc, chưa kịp phản ứng. Anh ta theo bản năng nghĩ lời Tô Niệm Niệm nói chắc chắn là không đồng ý. Cô giở trò gì vậy? Tôi nói tôi đồng ý hủy hôn, không có trò gì. Nhưng những thứ tôi từng gửi nhà anh phải trả lại hết cho tôi. Thứ gì? Đồ hồi môn mẹ tôi để lại. Trước đây tôi thích anh, nên lấy một phần làm quà, tặng cho anh và gia đình anh. Giờ đã hủy hôn, những thứ đó đương nhiên phải lấy lại. Bạch Quân Nhất nhớ lại mấy thứ cô ấy gửi. Hầu hết là mấy món đồ nhỏ chẳng đáng tiền, vậy mà cũng đòi lại. Mình đâu có xin cô ấy gửi những thứ đó. Chỉ là lúc đó cô ấy cứ nằng nặc gửi, làm mẹ và em gái mình vui thôi. Còn mấy món đồ nhỏ khác bị vứt lung tung trong góc nhà, chẳng qua là đống rác. Lấy lại thì cũng được, nhưng bị người nhà vứt bừa trong góc, tìm lại cũng khó. Bạch Quân Nhất khóe miệng thoáng chút bực bội. Tô Niệm Niệm, cô có nhỏ mọn quá không? Đồ đã tặng mà cũng đòi lại. Bạch Quân Nhất không phải không muốn trả, anh ta chỉ muốn thử xem Tô Niệm Niệm có thật sự đồng ý hủy hôn không. Con người cô ta trước giờ vẫn vậy, dùng mấy món đồ nhỏ đó làm mẹ và em gái mình vui vẻ, chẳng phải chỉ để cưới tôi sao? Giờ anh không vẫy đuôi với tôi nữa, sao tôi phải tiếp tục nuôi chó? Nhớ lại kiếp trước, tôi nằm trên giường chờ người đàn ông này, là chồng tôi mà đến thăm một lần cũng không chịu. Cô nói ai là chó? Tô Niệm Niệm, cô đừng quá đáng. Rõ ràng cô nhỏ mọn trước, mà anh thì là thứ tốt lành gì? Tôi theo đuổi anh không nhận cũng chẳng từ chối. Tôi tưởng mình có hy vọng nên mới gửi bao nhiêu thứ đó. Giờ anh quay ra trách tôi nhỏ mọn. Tôi chỉ là tỉnh ngộ thôi. Nếu anh không nhận thì trả đồ lại cho tôi có quyền lựa chọn của mình. Nuôi chó 3 năm, chó còn biết vẫy đuôi làm nũng với tôi. Tôi theo đuổi anh lâu như vậy, anh không từ chối cũng chẳng chấp nhận. Anh không thấy mình ghê tởm sao? Bắt anh trả đồ thì đã làm sao? Bạch Quân Nhất tức giận nhìn Tô Niệm Niệm. Trước đây, Niệm Niệm luôn ngoan ngoãn với anh ta, mặt lúc nào cũng cười. Dù anh ta nói gì, cô ấy cũng phụ họa, chưa bao giờ dùng thái độ này nói chuyện với anh ta. Còn Tô Niệm Niệm trong lòng nghĩ, dù thế nào cũng phải lấy lại đồ của mình. Đó là thứ mẹ để lại cho tôi, cũng là hồi môn tương lai của tôi. Trong đó có một chiếc vòng tay từng tặng cho em gái Bạch Quân Nhất, Bạch San San. Chiếc vòng đó có không gian. Kiếp trước, tôi nhớ không lâu sau đó, Bạch San San đến thăm, hành động đủ kiểu với tôi, còn nói một chuyện rất quan trọng. Chị dâu, chị không biết đâu,
Chiếc vòng chị tặng tôi có thứ hay lắm. Bên trong là một không gian tự nhiên. Có bao nhiêu thứ kỳ diệu. Đặc biệt là dòng suối linh. Tôi thích lắm. Nên mấy năm nay, tôi mới sống thuận buồm xuôi gió vậy. Nghe những lời này, Tô Niệm Niệm nằm trên giường bệnh ngơ ngác. Không gian gì? Suối linh gì? Ai cũng tưởng chị và anh tôi tình cảm tốt lắm. Ai ngờ đâu, chỉ là diễn kịch thôi. Cả đời này chị chẳng được anh tôi yêu. Vì người như chị không xứng. Chị nói xem, có đáng buồn không? Cả đời chẳng thể có được tình yêu của anh ấy. Tô Niệm Niệm, chị đúng là ngu không cứu nổi. Nếu không nhờ đầu chị gửi để lấy lòng chúng tôi, làm sao chúng tôi để chị bước vào nhà này? Nếu không vì chị ép ông nội, anh tôi chẳng bao giờ cưới chị. Nhớ lại những điều này, tôi nhắm mắt, hít một hơi thật sâu. Kiếp này, tôi không muốn dính líu gì đến Bạch Quân Nhất nữa. Dĩ nhiên, cũng không để chiếc vòng không gian cho Bạch San San. Để cô ta sống thuận lợi. Không gian là của tôi. Sống lại một lần, tôi không chỉ muốn bù đắp tiếc nuối kiếp trước, mà còn phải sống tốt hơn. Sống lại, tôi hiểu ra một điều. Phụ nữ chỉ có thể dựa vào chính mình. Hy vọng anh giữ lời. Trả đồ cho tôi sẽ hủy hôn. Đừng như kẹo da bò bám lấy tôi. Bạch Quân Nhất nói xong, quay người rời đi. Anh ta giờ sẽ về lấy đồ. Theo tính cách của Bạch Quân Nhất, muốn hủy hôn đến vậy, chắc trong vài giờ sẽ mang đồ đến trả. Tôi chỉ cần đợi là được. Tô Niệm Niệm xoay người định về phòng. Ai ngờ vừa quay lại, đã thấy Tô Tiểu Tiểu còn đứng ở góc. Tô Niệm Niệm không muốn để ý đến nó. Ai ngờ Tô Tiểu Tiểu lại bước tới. Tô Niệm Niệm, chị là cái thá gì chứ? Chị còn chơi trò thả để bắt nữa. Thật buồn cười. Chị không nghĩ làm vậy. Chị nghĩ làm vậy sẽ khiến anh Quân Nhất hồi tâm sao? Chị chỉ đẩy anh ấy ra xa hơn thôi. Sau này sẽ chẳng có hạnh phúc đâu. Vậy còn em là cái gì? Dựa vào đâu mà đến đây chỉ trích tôi? Mà liên quan gì đến em chứ? Kiếp trước sống thảm như vậy. Tô Niệm Niệm sau khi tỉnh lại, thầm thề trong lòng sẽ không tha thứ cho mấy chuyện vớ vẩn như phân chó nữa. Cần nổi giận thì nổi giận, cần mắng thì mắng. Như vậy mới sảng khoái. Chị nói gì cơ? Chị nói chị muốn cùng anh Quân Nhất hủy hôn, tưởng tôi không biết sao? Chị tính toán gì trong lòng hả? Cho thả để bắt này chị chơi không nổi đâu. Hơn nữa chuyện chị theo đuổi anh ấy, cả khu đại viện ai chẳng biết. Chị không biết đâu nhỉ? Người trong đại viện xem chị như trò cười đấy. Sau này chị ấy là cái chắc. Tô Tiểu Tiểu nghĩ mấy lời này sẽ làm Tô Niệm Niệm khó chịu hay tức giận. Tốt nhất là cãi nhau với chị ấy. Ai ngờ Tô Niệm Niệm chẳng phản ứng gì, hoàn toàn khác với chị ấy trước đây. Tô Niệm Niệm nhận ra ánh mắt nghi hoặc của Tô Tiểu Tiểu trước mặt, cười lạnh một tiếng. Tôi đâu còn là con ngốc kiếp trước. Chỉ cần hai người cãi nhau, Tô Tiểu Tiểu sẽ giả vờ bị đẩy ngã, đợi bố về để mách tội. Quan hệ giữa tôi và bố vốn không tốt. Luôn nghĩ tôi bắt nạt Tô Tiểu Tiểu trong nhà. Kiếp này tôi không ngốc nữa. Đừng xen vào chuyện người khác. Tôi nói rồi, chẳng liên quan đến em mà cứ quản. Thích bị mắng vậy sao? Tô Niệm Niệm hừ lạnh một tiếng, đi thẳng vào phòng ngủ luôn. Còn Bạch Quân Nhất về nhà, bắt đầu lục lọi khắp nơi tìm đồ. Đồ Tô Niệm Niệm gửi tuy không đáng tiền, nhưng nhà họ ít có mấy thứ như vậy, nên tìm cũng khá dễ. Chỉ vài ba cái, Bạch Quân Nhất đã tìm được một đống. Cho vào hộp, lấy nguyên một hộp lớn. Tô Niệm Niệm gửi nhiều đồ đến vậy sao? Mấy món đồ nhỏ không đáng tiền, gửi nhiều cũng bình thường, có gì lạ đâu. Khi anh ta sắp xếp gần xong, Bạch San San đột nhiên từ ngoài về, tay xách một túi lớn, mặc váy trắng hoa nhí. Cô ấy đi dạo phố, mua cho mình một bộ đồ mới. Anh làm gì thế? Tô Niệm Niệm bảo anh trả lại hết đồ, cô ấy sẽ đồng ý hủy hôn với anh. Anh đang tìm đồ đây. Bạch San San nghe xong, mặt đầy vẻ ghét bỏ. Sao cô ta nhỏ mọn vậy? Đồ đã tặng mà còn đòi lại. Trước đây sao không biết cô ta keo kiệt thế? Đồ đã gửi mà còn đòi lại. Trước đây sao không biết cô ta nhỏ mọn vậy? Nhỏ mọn hay không cũng được, miễn hủy hôn với anh là ổn. Bạch Quân Nhất chẳng muốn nói gì thêm, định tìm thêm chút nữa. Đột nhiên chú ý đến vòng tay trên cổ tay em gái. Cái vòng này cũng là cô ấy gửi đúng không? Em tháo ra luôn đi.
Bạch San San vội giấu tay ra sau lưng, lùi lại vài bước. Anh trả mấy thứ khác là được rồi mà. Hôm nay đi mua đồ, người bán còn bảo, cái vòng này kết hợp với bộ đồ của em, nhìn đẹp và thanh lịch lắm. Sao có thể trả lại được? Nếu cô ấy không nhớ ra, thì cái vòng này không cần trả. Em thích cái vòng này lắm. Bạch Quân Nhất nghĩ một lát. Tô Niệm Niệm gửi nhiều đồ vậy, có khi chẳng nhớ còn cái vòng. Thì không lấy nữa, để em gái giữ chơi. Trước đây cô ta hay đến nhà làm phiền mẹ và em. Coi như cái này là bồi thường, cũng chẳng có gì sai. Thôi cũng được. Bạch Quân Nhất cầm, em gái chẳng còn cách nào, đành để anh thu dọn mấy thứ khác. Lập tức mang sang cho Tô Niệm Niệm. Nghe tiếng gõ cửa, Tô Niệm Niệm vội ngồi dậy khỏi giường. Chắc là Bạch Quân Nhất mang đồ đến. Đi đi về về, chưa đến 3 tiếng đồng hồ. Bạch Quân Nhất gấp gáp hủy hôn thật. Đồ cô gửi chỉ có nhiêu đây, hy vọng cô giữ lời. Tô Niệm Niệm nhận đồ, lục lọi qua loa vài cái, không thấy vòng tay. Cái vòng đó làm khá tinh xảo, dù chỉ làm đồ trang trí cũng đẹp. Chắc chắn bị Bạch San San giấu rồi. Tôi còn một cái vòng, chắc gửi cho em gái anh. Bạch San San, phiền anh lấy lại dùng tôi. Bạch Quân Nhất nghe xong, lòng hơi bất an. Không ngờ Tô Niệm Niệm nhớ rõ từng món quà gửi cho nhà họ. Trước giờ toàn giả vờ ngốc nghếch sao? Thật nực cười. Cái vòng đó hỏng rồi, tôi không mang theo. Thấy vẻ không tự nhiên của Bạch Quân Nhất, Tô Niệm Niệm biết ngay anh ta nói dối. Nói thật với anh, cái vòng đó quan trọng nhất, là thứ mẹ tôi để lại. Nếu không lấy lại, tôi vẫn phải cưới anh. Bạch Quân Nhất nghe xong nổi giận. Anh ta thầm đoán Tô Niệm Niệm rất có thể đang thả để bắt. Tôi chắc chắn sẽ sửa vòng rồi trả cô. Cô tốt nhất giữ lời. Mang đồ đến rồi hẵng nói. Tôi nói hủy hôn là hủy. Sao mà lắm lời thế? Nhờ cái vòng đó khá đẹp. Chắc là Bạch San San muốn giấu. Dù sao giờ cô ta chắc chưa biết. Bên trong có không gian, sống lại một đời. Biết cái vòng đó có công dụng kỳ diệu. Sao tôi lại nhường tay cho người khác? Còn phía Bạch Quân Nhất, về nhà liền vào thẳng phòng em gái. Anh làm gì thế? Đưa cái vòng đây. Gì cơ? Em chẳng phải nói thích cái vòng này sao? Bảo anh nói với Tô Niệm Niệm để cái vòng này lại cho em mà. Để nói dối anh cũng không biết sao. Cô ta gửi nhà mình bao nhiêu đồ, biết đâu chính cô ta cũng không nhớ hết. Cứ bảo cái vòng hỏng hoặc không tìm thấy. Đồ đã tặng người khác mà còn đòi lại. Tô Niệm Niệm thật chẳng ra gì. Chẳng trách anh trai tôi không thích cô ta. Cô ta nhờ cái vòng này, nó liên quan đến hôn sự của anh. Đưa cái vòng đây cho anh. Bạch Quân Nhất giờ muốn lấy lại cái vòng, để xem Tô Niệm Niệm có giữ lời không. Nhưng Bạch San San nhất quyết không chịu đưa. Bạch Quân Nhất xông tới giật. Tiếng động trong phòng vang lớn. Ông cụ bên kia nghe thấy, chống gậy bước ra. Rốt cuộc chuyện gì vậy? Hai đứa giữa ban ngày ầm ĩ cái gì? Ông nội, tại anh tôi. Anh ấy định cướp vòng của tôi. Quân Nhất, con là anh lớn. Cái vòng này rốt cuộc sao vậy? Tô Niệm Niệm đồng ý hủy hôn với tôi. Cô ấy bảo tôi đem mấy thứ trước đây gửi nhà mình trả lại hết. Tôi đã mang một phần. Cô ấy nói chỉ cần trả cái vòng này là sẽ hủy hôn. Cái gì? Con làm sao vậy? Đây là hôn ước từ lâu đã định. Chẳng lẽ con muốn ta nuốt lời sao? Tuyệt đối không cho phép con hủy hôn. Ông cụ rất tức giận. Ông của Tô Niệm Niệm từng cứu ta. Chuyện này đã định từ lâu. Nếu không giữ lời, chẳng phải nhà họ Bạch chúng ta thành vô tình vô nghĩa sao? Bội bạc như vậy, không được đâu. Nhưng tôi chẳng thích Tô Niệm Niệm chút nào. Tôi chẳng có chút tình cảm nào với cô ấy. Cưới một người chẳng chút tình cảm, ngày sau sẽ khó sống lắm. Cô ấy đã đồng ý hủy hôn, thì tôi muốn hủy. Quân Nhất, con thật không biết điều. Đừng tưởng ta không biết vì sao con làm vậy. Người ta đã lấy chồng rồi, mà con còn nhớ mãi. Đầu óc con có vấn đề à? Ông cụ tức giận đập mạnh gậy. Bạch Quân Nhất để mặc ông nội mắng. Đột nhiên ông cụ thở hổn hển. Bạch Quân Nhất mới nhận ra vấn đề, vội đỡ ông nội. Xin lỗi. Ông nội, ông đừng giận. Con sẽ không làm vậy nữa. Ông về phòng nghỉ đi. Con không lừa ta chứ? Sao lại thế được? Ông nội, con là cháu ông mà. Con là người thế nào, ông biết chứ? Vậy con không được lừa ta.
Bạch Quân Nhất chỉ ngoài mặt dỗ ông nội, vì ông đã dặn lắm rồi. Lỡ ông tức quá mà có chuyện gì thì tệ lắm. Đợi anh hủy hôn xong, ông nội cũng chẳng nói được gì. Nghĩ giờ vẫn còn sớm. Bạch Quân Nhất lại vào phòng em gái. Bạch San San thấy anh bị mắng, dù trong lòng cũng áy náy, nhưng không thể để anh lấy vòng đi. Cái này để phối đồ của tôi mà. Bình thường, mấy cô bạn thân của tôi, ai cũng có món đồ nhỏ xinh. Nếu cái vòng này không còn, họ sẽ cười tôi mất. Không được đâu. Anh đừng qua đây. Anh mà đòi cái vòng này nữa, tôi sẽ gọi ông nội đấy. Bạch San San biết nếu vòng bị lấy, anh trai mới hủy hôn được. Nhưng tôi thật sự thích. San San, anh đến thương lượng với em. Anh biết em rất thích cái vòng này, nhưng tôi nghiệm nghiệm xem nó rất quan trọng. Với nhà mình là đồ bỏ, nhưng với cô ấy là báu vật. Em đưa cái vòng này cho anh. Anh hứa với em, tháng sau anh lĩnh lương sẽ dẫn em mua một cái đẹp hơn, tốt hơn. Được không? Anh không thể sống với người anh không yêu. Bạch Quân Nhất nói rất chân thành. Bạch San San suy nghĩ một lúc, nghe anh trai nói sẽ mua cho mình cái to hơn, đẹp hơn. Anh hứa với em, thật sự mua cho em cái lớn hơn à? Bạch San San chẳng quan tâm anh trai cưới ai, quan trọng là phải có tiền. Đối tốt với em gái này, tốt nhất là mua đồ cho em. Anh sao lừa em được? Tháng sau anh lĩnh lương sẽ dẫn em mua cái to hơn, đẹp hơn. Em đưa cái này cho anh trước. Bạch Quân Nhất nói đến mỏi cả miệng. Bạch San San cuối cùng cũng tin. Cô ấy không vui tháo vòng xuống. Anh đừng lừa em nhé. Em thật sự thích cái vòng này. Vì nghĩ cho hạnh phúc của anh, em mới chịu đưa ra đấy. Được, anh chắc chắn giữ lời. Bạch Quân Nhất nói xong, cầm vòng đi thẳng ra ngoài. Bên này Tô Niệm Niệm thấy hơi đói. Giờ đã giữa trưa, bố và mẹ kế không về ăn, nhà chỉ còn em gái Tô Tiểu Tiểu. Tô Niệm Niệm vào bếp nấu cho mình bát mì. Vừa bưng mì ra bàn, Tô Tiểu Tiểu đi vào, thấy trên bàn có bát mì, ngồi xuống định ăn. Tô Niệm Niệm, chị bị bệnh à? Đột nhiên máu nhỏ giọt lên vòng tay, nhỏ xuống. Giây tiếp theo, chị bị hút vào không gian mới. Nơi này có đất đai màu mỡ, biệt thự cao cấp, đồ gia dụng thông minh kỳ diệu và dòng suối ngọt ngào mát lành. Tô Niệm Niệm, chị bị bệnh à? Đây là mì của tôi, liên quan gì đến em? Em không có tay à? Tôi thấy em mới bị bệnh. Tô Niệm Niệm bắt đầu ăn mì trong bát. Chỉ một lúc đã ăn sạch. Hôm nay không phải lượt chị nấu sao? Chẳng lẽ không nên nấu cho tôi? Cơm trưa luôn tự mỗi người lo. Trước đây em đi mua đồ ăn, cũng đâu mua cho tôi phần nào. Vì gia đình này giờ, do mẹ kế và bố ruột lập nên. Ban đầu hai người đến với nhau, chỉ mong con cái sống tốt hơn. Sau này mẹ kế vào nhà, đồ tốt đều dành cho con gái bà. Đồ của Tô Niệm Niệm hoặc cũ, hoặc là hàng rẻ tiền kém chất lượng. Gia đình họ khá giả, vì bố chị là quân nhân trong quân đội, lương cao. Mẹ kế giúp việc ở khu quân sự. Khu quân sự có việc dành cho các quân tẩu, lương không thấp, coi như giết thời gian, kiếm thêm tiền làm việc nhà. Kiếp trước tôi vì thiếu thốn tình yêu nên thích Bạch Quân Nhất, rồi muốn cưới anh ta. Anh ngờ cưới người không yêu mình, sống khổ cả đời. Chị nhỏ mọn quá đấy. Hai ta là chị em, đừng chơi trò đạo đức với tôi. Chẳng bao lâu, Bạch Quân Nhất đến. Đây là vòng tay, giờ tất cả đồ đã trả cô hết. Lời hứa của cô nên thực hiện. Từ nay hai ta không liên quan. Hôn ước của chúng ta hủy bỏ. Bạch Quân Nhất nhìn Tô Niệm Niệm chằm chằm, sợ cô ấy đổi ý. Tô Niệm Niệm chăm chú nhìn cái vòng. Đúng là cái tôi gửi Bạch San San. Hôn ước của chúng ta hủy bỏ. Tôi nói là làm. Hy vọng đúng là vậy. Nếu cô còn giở trò gì nữa, đừng trách tôi. Bạch Quân Nhất nói xong quay lưng đi, không chút luyến lưu. Với anh ta, Tô Niệm Niệm chẳng qua chỉ là con chó từng bám theo thôi. Giờ bỏ cục kẹo da bò này cũng tốt. Tô Niệm Niệm cầm vòng về phòng. Chị muốn nghiên cứu kỹ làm sao để vào
Không gian trong cái vòng này. Mở cửa Vương ơi. Tô Niệm Niệm thử đủ kiểu mật mã lung tung. Cái vòng trên tay chẳng chút phản ứng. Sao thế nhỉ? Chẳng phải cái vòng này có không gian sao? Sao tôi lấy lại được? Mà lại không vào được. Thôi, không gian gì? Vòng đã lấy lại rồi, thế nào cũng có ngày kích hoạt. Dù sao kiếp trước Bạch San San cũng không biết vòng có không gian. Cuối cùng vô tình kích hoạt được. Tôi chỉ cần chờ thời cơ. Chờ là được. Chờ đợi thôi. Tô Niệm Niệm ngủ một giấc đến chiều. Tỉnh dậy thì mặt trời sắp lặn. Vội ngồi dậy khỏi giường. Người đâu mà giờ này còn chưa nấu cơm? Hôm nay đến lượt ai nấu cơm vậy? Ngoài cửa bỗng vang lên tiếng nói. Là mẹ kế Vương Tú Liên. Niệm Niệm, hôm nay con nấu cơm nhé. Bố con sắp về rồi. Sao con chưa nấu cơm? Con hơi mệt. Nghỉ một lát. Bố không phải 6 giờ mới về sao? Giờ còn hơn 1 tiếng, đủ để nấu. Vậy con làm nhanh lên. Ta với Tiểu Tiểu ra ngoài chút. Chúng ta đi mua ít đồ. Vậy là phải có cơm ăn đấy. Vương Tú Liên nói xong dẫn Tô Tiểu Tiểu đi. Ba và Tô Tiểu Tiểu rời khỏi nhà. Tô Niệm Niệm vào bếp, bận rộn một lúc, đặt cơm lên nấu, rồi mới bắt đầu làm rau. Cầm dao định gọt khoai tây, lỡ tay làm đứt tay. Nhìn ngón tay chảy máu, đầu tôi chợt nảy ra ý tưởng. Nghe nói nhỏ máu nhận chủ. Liệu cái vòng này có vậy không? Tô Niệm Niệm chẳng màng vết thương, vợ dùng ngón tay chảy máu nắm lấy vòng. Khoảnh khắc máu chạm vào vòng, ánh sáng lóe lên từng chút. Khi mở mắt ra, tôi đã vào trong không gian. Mình thật sự vào được rồi. Chưa kịp nhìn quanh không gian, Tô Niệm Niệm thử thoát ra. Chỉ cần tôi nghĩ trong lòng, quả nhiên thoát ra được. Tôi thử lại, nghĩ trong đầu muốn vào không gian. Giây sau lại vào được. Tôi thấy trong không gian có một ngôi nhà. Định nghiên cứu kỹ hơn, nhưng lại sợ Vương Tú Liên và Tô Tiểu Tiểu đột nhiên về nhà. Hôm nay tôi hủy hôn đã khiến Tô Tiểu Tiểu thấy lạ. Tô Tiểu Tiểu chắc chắn sẽ nói với Vương Tú Liên. Nếu họ nhận ra tôi có gì đó không ổn thì không hay lắm. Thôi đợi tối rảnh mới nghiên cứu không gian. Tô Niệm Niệm đã làm xong cơm. Hôm nay là Niệm Niệm nấu cơm mà. Nghe giọng nói quen thuộc, Tô Niệm Niệm ngẩng lên nhìn người bước vào. Là bố tôi, Tô Kiến Quốc. Bố về rồi. Mẹ con với em con đâu? Hôm nay chỉ có canh xương thịt này thôi à? Nhà hết rau rồi. Mẹ cũng không mua rau về, nên đành ăn tạm thế này. Kiếp trước vì bố, tôi thường ăn ngon hơn chút. Thỉnh thoảng còn giúp các chị trong đại viện làm việc. Tay nghề thủ công của tôi khá tốt. May quần áo, giày dép cho họ. Cũng kiếm được ít tiền. Tôi đều dùng để gia đình. Mua thịt, mua rau cho nhà, hoặc đổ vào Bạch Quân Nhất. Ai ngờ lại nhận cái kết như vậy. Bảo mẹ con mua đi. Tô Kiến Quốc quay vào phòng. Ông bố này của tôi rõ ràng biết tôi luôn bị đối xử bất công, nhưng vì cái gọi là hòa thuận gia đình, chẳng bao giờ quan tâm. Trong mắt người khác, bố là chồng tốt. Bố tốt, thực ra chỉ là người gia trưởng vô tâm, chỉ biết bảo vệ cái tôi của mình, hy sinh tôi để đổi lấy hạnh phúc gia đình, chẳng mang cảm nhận của tôi. Tô Tiểu Tiểu và Vương Tú Liên đúng lúc về. Cơm nước xong hết rồi à? Vậy ăn thôi. Vương Tú Liên và Tô Tiểu Tiểu ngồi xuống ghế. Tô Kiến Quốc nghe tiếng động đi ra. Vừa nằm trong phòng một lúc. Ban ngày anh làm việc mệt lắm, huấn luyện vất vả thế, chắc chắn phải nằm nghỉ thêm chút. Tô Kiến Quốc và bà ấy ăn khá ngon, nhưng Tô Tiểu Tiểu và Vương Tú Liên ăn ít. Hai người chỉ ăn nửa bát cơm với ít rau. Tô Kiến Quốc thấy lạ. Sao thế? Hai người ăn có chút xíu đã bỏ. Hôm nay không đói à? Ta thấy cơm Niệm Niệm nấu hôm nay ngon mà. Chắc hôm nay mệt quá, không muốn ăn. Tối đói ta tự nấu mì ăn sau. Chiều ta dẫn Tiểu Tiểu ra ngoài dạo, định mua ít đồ, nhưng không ưng cái nào. Tô Niệm Niệm nghe vậy, thầm cười lạnh trong lòng.
Đừng tưởng tôi không biết. Vương Tú Liên chắc chắn dẫn Tô Tiểu Tiểu đi ăn ngoài. Không thì người thường ăn 2 bát. Sao hôm nay chỉ ăn nửa bát? Hai người về, miệng đầy dầu. Hôm nay trên bàn đúng là không có thịt. Mai ta đưa thêm tiền sinh hoạt. Em ra ngoài mua ít thịt về. Được thôi. Vương Tú Liên nghe có tiền sinh hoạt, mặt lập tức nở nụ cười. Cười tươi rói. Tô Niệm Niệm ở bên cạnh, nhìn họ diễn kịch giả tạo. Thật sự thấy ghê. Tôi ăn xong rồi, hơi khó chịu. Tôi về phòng trước đây. Quy tắc nhà họ, ai nấu cơm không phải rửa bát. Niệm Niệm, hôm nay em con cũng không khỏe. Hay con rửa bát nhé. Ta thấy con vừa ăn hết một bát. Tinh thần chắc không tệ. Em con chỉ ăn nửa bát. Không đói lắm. Vương Tú Liên lại muốn chơi trò đạo đức. Tô Niệm Niệm nghe xong giả vờ khó chịu. Tôi đã khó chịu lắm rồi. Con cố gắng làm xong bữa tối. Lúc mẹ về, chẳng phải tôi đang ngủ sao? Nếu em không rửa được, thì mẹ rửa đi. Dù mẹ không ăn được, nhưng tôi thấy tinh thần mẹ cũng tốt. Hai người đi ăn vụng một bữa. Về còn bắt tôi rửa bát. Dựa vào đâu, cả Tô Tiểu Tiểu cũng thế. Bình thường khi Tô Kiến Quốc ở nhà, Liên giả vờ ngoan ngoãn hiểu chuyện. Thực ra trong lòng tính toán lắm. Tô Niệm Niệm nói xong, ôm ngực đi thẳng vào phòng. Tôi chẳng thèm chiều Vương Tú Liên. Vào phòng, Tô Niệm Niệm khóa cửa luôn. Tô Niệm Niệm về phòng. Tôi muốn vào không gian nghiên cứu. Dịch chuyển trong đêm, thuận lợi vào không gian. Lúc này Tô Niệm Niệm mới nhìn rõ cảnh bên trong. Lúc đầu vào còn thấy kỳ diệu, giờ nhìn rõ thì hơi khó hiểu. Bên trong trống trải, chẳng có gì đặc biệt. Kiếp trước Bạch San San nói, cô ta kiếm tiền nhờ không gian này. Cách kiếm tiền là bán rau, bán trái cây, bán mỹ phẩm dưỡng da và thuốc thần kỳ. Sau này còn nghiên cứu thuốc nổ. Được quân khu mời làm việc, Bạch San San lập nhiều công lớn. Tóm lại, biết đủ thứ kỳ lạ. Kiếp trước Bạch San San sống rất vẻ vang, gần như thuận buồm xuôi gió. Nếu Bạch San San làm được nhiều vậy, thì tôi chắc chắn cũng làm được. Chỉ là vấn đề thời gian thôi. Tô Niệm Niệm bước nhanh đến ngôi nhà lớn phía xa. Vào trong thấy cái tivi. Tay vừa chạm vào tivi, đầu óc hiện lên cách dùng mấy thứ này. Ngoài phòng khách này, còn có bếp, phòng nghe nhìn, phòng gym. Ngôi nhà toàn đồ xịn nhất. Tô Niệm Niệm mỗi lần chạm vào thứ gì, đầu óc hiện lên hướng dẫn sử dụng. Sau này tối tôi có thể ở đây. Có phòng ngủ lớn mà. Ngày đầu sống lại, tôi định nghỉ ngơi cho thoải mái. Tôi còn vào phòng tắm ngâm mình. Đã thay bộ đồ ngủ mới nhất. Tóc cũng được sấy khô. Người thơm tho dễ chịu. Tối nay trải nghiệm trong không gian này, tôi mới biết kiếp trước mình mất gì. Đều tại tôi quá ngốc, lại đem đồ mẹ để lại cho cả nhà họ. Quan trọng là chẳng được gì. Đưa thứ tốt này cho Bạch San San, cuối cùng chỉ nhận sự vô tình, mỉa mai của cô ta. Ngày hôm sau, Tô Niệm Niệm ngủ ngon lành trong không gian. Vươn vai bước ra khỏi không gian, nghe tiếng động ngoài cửa. Nếu nhớ không nhầm, sáng nay Tô Tiểu Tiểu nấu cơm. Vậy sáng nay được ăn sẵn rồi. Tô Niệm Niệm định ra bàn ăn sáng. Tiếng hét của Tô Niệm Niệm làm Tô Niệm Niệm giật mình. Trước mặt người ngoài, bố giả bộ làm người cha tốt, hiếm khi nổi nóng trong nhà. Có cãi nhau cũng giữ giọng thật nhỏ. Sáng nay sao thế? Có chuyện gì vậy? Tô Niệm Niệm giả vờ bình tĩnh. Vương Tú Liên và Tô Tiểu Tiểu cũng từ bếp bước ra. Nghe nói hôm qua con bảo Quân Nhất hôn sự hai đứa hủy bỏ, con không cưới cậu ta nữa, đúng không? Nghe vậy, Tô Niệm Niệm hiểu ngay. Chắc tối qua mình về phòng trước, Tô Tiểu Tiểu đã kể chuyện này với họ. Đúng, không sai. Con nghĩ gì vậy? Sao con lại hủy hôn với cậu ta? Hôn sự này tuyệt đối không được hủy. Ta không đồng ý. Con không hồ đồ đâu, con hủy hôn vì con biết anh ta chẳng thích con chút nào. Sống cả đời với người không thích mình, cuộc sống rồi cũng chẳng tốt đẹp. Đã không hạnh phúc trong hôn nhân thì con cưới làm gì? Niệm Niệm, con đừng làm loạn nữa. Trước đây con chẳng phải bám theo cậu ta suốt sao? Đúng vậy, trước đây con ngày nào cũng qua nhà họ giúp đỡ, làm việc, nấu cơm. Ở nhà mình còn chẳng siêng năng vậy.
Niệm Niệm, con đừng hồ đồ. Không yêu con thì có sao đâu. Bài con hủy hôn với Bạch Quân Nhất. Vì Bạch Quân Nhất giờ đã là doanh trưởng, chức cao hơn cả chồng bà ấy. Đó là vì trước đây con mù quáng. Con đã nói rồi, con nhận ra anh ta không thích con. Con tỉnh táo rồi, con không muốn cưới, nên hủy hôn. Lời Vương Tú Liên nói, con chỉ xem như gió thoảng, chẳng muốn đáp một chữ. Mẹ con nói cũng đúng, tình cảm có thể bồi dưỡng, từ từ bồi dưỡng là có tình cảm thôi. Con không thể hồ đồ vậy. Hôn sự này không được hủy. Ta không đồng ý. Bố nói gì cũng không chịu để con hủy hôn. Vì Bạch Quân Nhất là rể vàng hiếm có, sau này khó tìm lại được. Nếu không nhờ bố con từng cứu ông nội Bạch Quân Nhất, thì sao có được mối hôn sự này. Giờ tuổi ta đã lớn thế này mà vẫn chỉ là phó doanh trưởng. Nhà mình điều kiện bình thường, còn nhà Bạch Quân Nhất thì rất khá. Nếu bán được mối này, biết đâu sau này ta còn thăng tiến thêm được, ngày tháng chẳng phải tốt hơn sao. Con cái này thật quá hồ đồ. Nhà họ điều kiện tốt lắm, con cưới qua đó ngày tháng sẽ không khổ. Nghe bố đi, hôm nay con qua nói với cậu ta, lời hôm qua con nói không tính. Tô Kiến Quốc khổ tâm khuyên nhủ, nhưng Tô Niệm Niệm như không nghe thấy. Điều kiện tốt thế nào, lòng không hướng về con thì có ích gì. Huống chi kiếp trước Bạch Quân Nhất đem tiền gần hết cho Bạch Nguyệt Quang của anh ta, đâu đến lượt con. Con không đi nói với anh ta, hủy hôn là hủy hôn rồi, mọi thứ con cũng lấy lại hết. Tô Niệm Niệm không muốn dây dưa với Bạch Quân Nhất thêm chút nào. Con làm ta tức chết mất. Con muốn cả nhà mình cả đời sống tệ thế này sao? Đừng giận nữa, đừng giận nữa. Con bé không muốn cưới thì thôi, ta tìm cho Tiểu Tiểu một đối tượng tốt. Sắp đi xem mặt được rồi. Nghe Vương Tú Liên nói vậy, đầu óc Tô Niệm Niệm hiện lên chuyện kiếp trước. Kiếp trước sống sung sướng nhất chính là Bạch Quân Nhất và em gái Bạch San San. Bạch Quân Nhất lấy danh nghĩa chăm sóc con, được mọi người khen ngợi, người ngoài đồn vợ chồng họ hòa thuận. Nhưng đó chỉ là giả tạo. Nhờ vào việc gia đình êm ấm, anh ta được cấp trên trọng dụng, công thành danh toại, nhưng chưa từng dành cho con chút ấm áp. Lúc con chết, anh ta cũng chẳng xuất hiện. Thật lòng chẳng đổi được thật lòng, thì thôi dứt khoát từ bỏ. Nghĩ đến kiếp trước, Tô Niệm Niệm nghiến răng tức giận. Còn Tô Tiểu Tiểu nghe Vương Tú Liên nói vậy, ánh mắt bắt đầu kỳ lạ. Vì em ấy cũng sống lại từ kiếp trước. Kiếp trước em ấy sống rất khổ sở, chắc ông trời thương tình nên cho em ấy cơ hội sống lại lần nữa. Em ấy luôn chờ một cơ hội tốt để thay đổi số phận kiếp trước. Đối tượng Vương Tú Liên vừa nhắc, chẳng phải người em ấy cưới kiếp trước sao? Hừ, cái người em ấy cưới chẳng phải lại tốt lành gì, tính cách thế nào tạm không nói, hai người quen chưa lâu đã cưới, chẳng bồi dưỡng tình cảm gì. Lúc đó em ấy còn tưởng sắp đổi đời. Hơn nữa, đêm tân hôn, hai người chẳng động phòng. Em ấy vô duyên vô cớ suốt, còn bị người ta nói là khắc chồng. Đã sống lại lần này, sao có thể cưới người đó nữa chứ? Tôi, dù sao cũng biết chút chuyện kiếp trước, phải cưới người phù hợp mới được. Mẹ, con không muốn đi xem mặt, cũng không muốn cưới. Vương Tú Liên nghe xong ngẩn cả người. Con bé chết tiệt, con nói gì vậy? Con nói con không muốn cưới. Mẹ bảo tìm cho con một đối tượng để con đi gặp mặt đúng không? Con không đi. Con đừng nói bậy. Mẹ thấy con mông to, dễ sinh đẻ mới đồng ý, chứ nhà mình thế này ai thèm. Điều kiện nhà họ tốt hơn nhà mình nhiều. Nghe câu này, Tô Tiểu Tiểu càng chán ghét. Nhà đó điều kiện đúng là khá, nhưng cưới qua đó là phải ngay. Còn biết chuyện kiếp trước rồi, sao có thể lặp lại sai lầm? Nhưng chuyện này không nói ra được. Nếu nói ra, họ chắc chắn nghĩ con điên, hoặc bệnh thần kinh. Thế thì tôi, em ấy đột nhiên không biết làm sao. Con bé chết tiệt, nói đi chứ. Sao con không đi gặp người ta? Chàng trai đó rất xuất sắc. Đâu óc con chớ gì vậy? Vương Tú Liên ở đây cũng hết cả lên.
Con không muốn đi là không muốn đi. Nhưng nhà người ta điều kiện tốt mà. Vương Tú Liên tức muốn mắng em ấy một trận. Em ấy ngẩng lên nhìn Tô Niệm Niệm hơi hả hê. Em gái kiên quyết muốn chị đi xem mặt. Vì em gái cũng là người sống lại. Nếu chị đã hủy hôn với Bạch Quân Nhất thì không thì đưa cơ hội xem mặt này cho chị. Được thôi, mẹ nói điều kiện tốt. Nếu chị đi xem mặt mà thành, cưới qua đó cũng tốt lắm. Kiếp này đã biết kết cục. Đúng lúc đẩy hôn sự này cho Tô Niệm Niệm. Dù chỉ là xem mặt, nhưng thời này hai bên ưng nhau, là Tô Niệm Niệm sẽ cưới người đó. Mình khỏi phải. Chị ấy khổ, mình lại vui. Đúng, cứ thế đi. Tô Niệm Niệm nghe câu này xong, chả trách sao thấy chuyện gì đó kỳ kỳ. Hóa ra vấn đề nằm ở đây. Kiếp trước Tô Tiểu Tiểu lúc này đáng lẽ đang ở nhà ngoại Vương Tú Liên, nhưng Tô Tiểu Tiểu về sớm 2 ngày. Tô Niệm Niệm đoán em ấy rất có thể sống lại. Vì kiếp trước Tô Tiểu Tiểu biết mình sắp xem mặt người đó, trong lòng mừng lắm. Còn luôn miệng nói sau này mình sẽ là phu nhân phó đoàn trưởng, còn khoe cười tốt hơn chị. Vừa nãy Tô Tiểu Tiểu nói em ấy không muốn đi xem mặt người đó, như thể có nỗi khổ gì không nói ra được. Nếu phải giải thích thì chỉ có một lý do duy nhất. Tôi sống lại. Tô Tiểu Tiểu cũng sống lại. Có lẽ sống lại sớm hơn tôi. Kiếp trước Tô Tiểu Tiểu sống thảm lắm, chết cũng sớm. Dù sao cũng trải qua 1-2 năm phát triển, nhưng em ấy chẳng đợi được người cưới mình, sống sót trở về từ chiến trường, trở thành đoàn trưởng. Càng không biết người đó giả chết để làm nhiệm vụ nên em ấy mới nói vậy. Vì em ấy không muốn làm góa phụ. Tô Tiểu Tiểu à, Tô Tiểu Tiểu sống lại lần này có lẽ sẽ chọn những quyết định ngốc nghếch. Nói bậy bạ gì vậy? Con bé chết tiệt, đầu óc con có vấn đề à? Hôn sự của hai đứa sao đổi được? Dù Bạch Quân Nhất cũng không tệ, nhưng giờ cậu ta chỉ là danh trưởng, còn người ta tìm cho Tô Tiểu Tiểu là phó đoàn trưởng cơ mà. Hoàn toàn khác biệt. Quan trọng nhất là mẹ vị phó đoàn trưởng đó rất thích Tô Tiểu Tiểu. Cưới qua đó chẳng phải sống tốt ngay sao? Con bé nói bậy bạ gì vậy? Hôn sự này tuyệt đối không đổi được. Con không nói bậy. Con không muốn xem mặt người đó. Con cũng không muốn cưới, cho chị đi. Mặt Tô Kiến Quốc hơi tối lại. Vừa nãy chỉ bàn chuyện hôn sự con lớn, sao con nhỏ cũng thế này? Nếu một đứa cưới phó đoàn trưởng, đứa kia cưới doanh trưởng, nhà mình chẳng phải lên như diều sao? Hai đứa con gái này sao đứa nào cũng không hiểu chuyện? Hồ đồ quá. Hôn sự của con cũng không tự quyết được sao? Sao phiền thế này? Con nhường cho người khác, người ta có chịu hay không còn chưa biết. Con bé chết tiệt này, đừng nói bậy ở đây. Hôn sự của các con là của riêng từng đứa. Tôi chịu chứ, tôi chẳng có vấn đề gì. Cả nhà chẳng ai ngờ Tô Niệm Niệm lại đồng ý. Nếu cơ hội xem mặt tốt này thật sự nhường cho tôi thì quá tuyệt. Con đừng mơ. Em con chỉ nói bậy ở đây thôi. Hôn sự của các con là của từng đứa. Ta tìm cho con là phó đoàn trưởng, sao nhường cho Tô Niệm Niệm được? Không được. Còn Tô Tiểu Tiểu nghe lời Tô Niệm Niệm lại cực kỳ vui vẻ. Vị hôn phu của tôi là phó đoàn trưởng. Hôn sự tốt thế này, cho chị rồi, chị cũng nên bù đắp cho tôi. Em nói xem, chị bù đắp cho em cái gì? Hôn sự của tôi đã nhường cho chị. Đối tượng tương lai của tôi tốt thế, thì hai chị em mình đổi cho nhau. Chị nhường hôn sự với Bạch Quân Nhất cho tôi. Nghe câu này, Tô Kiến Quốc và Vương Tú Liên ngẩn cả người. Con cái mình đúng là có vấn đề thật. Bỏ phó đoàn trưởng tốt lành không cưới, lại đòi cưới một danh trưởng. Dù chỉ cách một cấp, nhưng giữa hai cấp còn bao chuyện. Phải lập nhiều công lao mới lên được phó đoàn trưởng. Càng lên cao càng khó thăng chức. Hơn nữa nhà đó điều kiện tốt hơn. Con bé này không phải sốt rồi chứ? Từ đầu tới giờ toàn nói nhảm. Tôi muốn chính là mối hôn sự này, vì người đó của tôi sau khi chết trong nhiệm vụ, chỗ phó đoàn trưởng chống ra, chọn người từ doanh trưởng để thăng.
Cuối cùng người được chọn là Bạch Quân Nhất. Bạch Quân Nhất nhanh chóng thành phó đoàn trưởng. Còn Tô Niệm Niệm nghe những lời Tô Tiểu Tiểu nói, thầm cười lạnh trong lòng. Quả nhiên vẫn ngu như kiếp trước. Làm tới cuối cùng có khi chẳng được gì. Nếu không phải kiếp trước tôi bị đối xử lạnh nhạt suốt, còn chẳng biết Bạch Quân Nhất là loại người gì. Bạch Quân Nhất chỉ giỏi giả vờ bên ngoài, sau lưng chẳng phải thứ tốt lành. Nói chẳng ra là ăn bát, ngó nồi. Hai chị em đang bàn bạc sôi nổi. Vương Tú Liên rất tức giận. Hai đứa đùa gì ở đây? Hôn sự là hôn sự, sao tùy tiện đổi được? Ông Tô, sao ông không nói gì với hai đứa? Chúng nó thật quá vô phép. Hôn sự là thứ nói đổi là đổi sao? Mẹ các con nói đúng. Hai đứa xem hôn nhân như trò đùa, làm vậy là không đúng. Tô Niệm Niệm đã đồng ý với mẹ nó, mà còn làm vật cản ở đây. Mẹ, bố, con có chuyện muốn nói riêng với mẹ. Chúng ta nói chuyện chút. Mẹ làm gì vậy? Mẹ nghe con là được. Sao mẹ cứ cản con mãi? Con khó khăn lắm mới khiến chị ấy đồng ý đổi. Con bé ngốc này, con không biết sao? Người ta muốn con xem mặt là phó đoàn trưởng đấy. Con cưới qua đó sẽ được ăn ngon, sống tốt. Hôn sự tốt thế này, sao con lại nhường cho Tô Niệm Niệm? Dù Bạch Quân Nhất cũng không tệ, nhưng giờ cậu ta chỉ là danh trưởng, sau này mãi mãi dưới người kia một bậc. Tô Tiểu Tiểu, đầu óc con hỏng thật rồi. Chỉ cần con đi gặp mặt, hai đứa sẽ thành đôi. Nghe con nói đi mẹ. Mẹ tin con, người đó sống không lâu đâu. Gì cơ ký gì vậy? Con biết kiểu gì? Lời này không nói bậy được đâu. Nếu nhà họ nghe được thì toi luôn. Nhưng mẹ đừng nói với ai. Tóm lại mẹ tin con là được. Sao con biết thì mẹ đừng quan tâm. Bạch Quân Nhất là người tốt, sau này anh ta cũng thăng chức, nên con mới muốn đổi với Tô Niệm Niệm. Chắc chắn sẽ sống tốt. Đổi hôn sự này sẽ rất ổn. Mẹ đừng chỉ nhìn lợi trước mắt. Con thành góa phụ thì sau này còn ngày tốt gì nữa. Tô Tiểu Tiểu khổ tâm khuyên nhủ. Bố, con nhớ bố từng rất thích Bạch Quân Nhất, một lòng muốn con cưới anh ta. Giờ thật sự không muốn cưới nữa sao? Con không đùa đâu. Con không muốn cưới Bạch Quân Nhất nữa. Nếu phía vị hôn phu của em không ngại đổi đối tượng, con hoàn toàn có thể đổi với em. Dù sao cũng là hai mối hôn sự. Hôn sự giờ đa phần cũng vậy. Chỉ cần hai bên không ngại, đổi chút cũng chẳng sao. Tô Kiến Quốc im lặng. Nếu là Tô Niệm Niệm đề xuất đổi thì ta chắc chắn sẽ nghi ngờ. Nhưng là Tô Tiểu Tiểu nói trước. Bên kia Vương Tú Liên đã bàn với Tô Tiểu Tiểu gần xong. Thế nào, lần này Vương Tú Liên không nói. Con đồng ý đổi mà. Vừa nãy chẳng phải mẹ không cho đổi sao? Mẹ đồng ý rồi. Hai chị em mình đổi hôn sự nhé. Được thôi, giờ Tô Niệm Niệm còn cười được. Sau này cưới qua đó, người kia đi làm nhiệm vụ, tin chết truyền về, chị ấy sẽ chẳng cười nổi. Ngày tháng không biết thảm thế nào. Nếu các con đã đồng ý thì thứ bảy ta qua nhà họ Bạch nói chuyện này với họ. Đến lúc đó hai chị em cùng đi. Nếu họ chịu thì đổi. Tô Kiến Quốc thở phào. Chỉ cần hai đứa chịu cưới, dù sao nhà chồng cũng đều tốt cả. Cưới ai cũng thế thôi mà. Con gái vừa bị bỏ rơi, hôm sau anh chàng lại đến xin nối lại. Hôm sau Bạch Quân Nhất đến tìm Tô Niệm Niệm. Anh đến làm gì? Bạch Quân Nhất nhìn Tô Niệm Niệm, ánh mắt cực kỳ gượng gạo. Ban đầu tưởng hủy hôn là chuyện tốt, ai ngờ ông nội biết chuyện này, nổi trận lôi đình, còn tức đến phát bệnh. Anh ta lo ông nội xảy ra chuyện, muốn đưa ông đi bệnh viện quân đội. Nhưng ông nội bảo nếu anh không để nối lại với Tô Niệm Niệm, ông tuyệt đối không đi viện. Cuối cùng Bạch Quân Nhất vẫn đến. Nghĩ lại hôm kia mình mạnh miệng nói hủy hôn, rồi bảo Tô Niệm Niệm đừng bám theo nữa. Anh ta chỉ muốn đào hố chui xuống. Tôi đến để nối lại với em. Tôi mong hôn sự này tiếp tục. Anh không sốt chứ?
Bạch Quân Nhất, anh nói hủy là hủy, nói nối lại là nối lại. Sao thế, tôi là đồ chơi để anh đùa à? Tô Niệm Niệm cố ý chọc tức Bạch Quân Nhất. Vì nếu không đoán sai, chuyện này chắc liên quan đến ông nội. Ông là người biết ơn báo đáp, luôn nhớ ơn nhà họ Tô, nên mới ép cháu trai thực hiện hôn sự này. Người thời đó khá bảo thủ. Họ luôn nghĩ đây là cách báo đáp tốt. Ông không cho hủy hôn. Dù sao ân năm xưa vẫn còn, nên tôi mới đến nối lại với em. Chắc chắn là Tô Niệm Niệm bỏ bùa gì cho ông. Không thì sao ông lại thấy em tốt thế? Tôi không muốn nối lại, tôi cũng chẳng muốn cưới. Nhưng ông không chịu hủy hôn sự này. Tôi không muốn cưới, hôm qua tôi bàn với em gái. Nếu không hủy hôn ước được, thì để em gái tôi cưới qua đó. Rốt cuộc anh xem tôi là gì? Các người bàn xong mà chẳng hỏi tôi. Chuyện này là sao? Sao cảm giác Tô Niệm Niệm như biến thành người khác? Dẫu lại nói thế này. Cô cái vã ngoài cửa bị Tô Tiểu Tiểu nghe thấy. Em ấy vội bước ra. Anh Quân Nhất, anh đừng giận quá. Đây là kết quả tôi bàn với chị. Sau này tôi sẽ là một người vợ tốt. Tôi biết chị tôi để ý tồn tại của cô Nghi Song, bạn chiến đấu của anh. Anh yên tâm, tôi tuyệt đối không ngại anh chăm sóc Nghi Song. Tôi tin giữa hai người trong sạch. Sau này tôi sẽ hòa thuận với cô ấy. Tôi cũng sẽ giúp anh chăm cô ấy và con. Bạch Quân Nhất vốn đang rất tức, nghĩ họ chẳng xem mình ra gì. Nhưng nghe Tô Tiểu Tiểu nói vậy, ngẩn ra vài giây, rồi mới nhìn kỹ em ấy. Thật ra Tô Tiểu Tiểu trông cũng ổn. Dù trong lòng tôi luôn thích người kia, nhưng cô ấy quá chồng, lại có con. Hơn nữa là Nghi Song của bạn tôi. Nếu tôi với cô ấy thành đôi, chắc chắn bị người ta đàn tiếu, có khi ảnh hưởng tiền đồ của tôi. Nên chuyện này tuyệt đối không được. Anh Quân Nhất, anh còn lo gì nữa sao? Tôi thật sự không như chị tôi đâu. Tôi sẽ cố làm một người vợ tốt. Gia đình mình chắc chắn rất hòa thuận. Bạch Quân Nhất thực sự động lòng. Dù sao cũng cưới nhà họ, cưới ai cũng là cưới. Tô Niệm Niệm khó chấp nhận người phụ nữ tôi thích. Nhưng Tô Tiểu Tiểu thì được. Hơn nữa em ấy vừa nói còn giúp tôi chăm sóc cả hai. Cưới rồi, Tô Tiểu Tiểu danh nghĩa là vợ tôi, giúp tôi chăm người tôi thích. Tôi với cô ấy vẫn ở bên nhau, chẳng phải chuyện tốt sao? Tôi suy nghĩ chút, không thể đồng ý ngay, cũng không tiện phản đối rõ. Nghe câu này, Tô Tiểu Tiểu phấn khích lắm. Tô Niệm Niệm nhìn Bạch Quân Nhất nói xong, vội vã rời đi, bĩu môi rồi về phòng mình, rồi lao vào không gian tận hưởng. Tô Tiểu Tiểu muốn làm gì thì làm. Tôi cần sống tốt đời này, sống cho mình kiếp này, không lặp lại sai lầm kiếp trước là được. Cả ngày trôi qua yên bình. Tô Niệm Niệm ở trong không gian phần lớn thời gian. Tối ăn cơm, Tô Tiểu Tiểu nói ngắn gọn. Sáng nay Bạch Quân Nhất đến một lần. Anh ta đã nói rõ chuyện đổi hôn sự. Tôi thấy anh Quân Nhất hình như cũng không để ý lắm. Chủ yếu là chị tôi trước đây để ý nhiều thứ. Thật là chán ngắt. Em ấy sống lại thì sao? Vẫn còn non lắm, muốn cưới Bạch Quân Nhất. Bạch Quân Nhất đúng là người trung tình. Vì anh ta chỉ một lòng với Bạch Nguyệt Quang. Còn để mặc anh ta lấy tiền cho Bạch Nguyệt Quang và con, chẳng phải biết chồng nuôi bồ bên ngoài. Còn phải ủng hộ, Tô Tiểu Tiểu quá non. Kiếp trước tôi cũng nghĩ vậy. Kết quả được gì đâu. Chỉ cần anh ta đồng ý là được. Thế thôi. Tô Kiến Quốc vẫn không hiểu chuyện này. Nhưng hai đứa con đã đồng ý, thì cứ vậy đi. Sáng mai ở khách sạn Hòa Bình con tự đi. Nếu con gái ta đi xem mặt, ta còn đi theo được. Nghe nói món đặc sản ở Hòa Bình ngon lắm, ta cũng muốn thử. Tô Niệm Niệm tự đi thì thôi. Chuyện này không thành được thì quên đi. Hai đứa nói rõ tình hình với người ta, xem họ nghĩ sao. Nếu họ không ngại thì nói chuyện kỹ. Nếu họ ngại thì để Vương Tú Liên đi nói, cố gắng thúc đẩy hôn sự này. Thật sự không được thì sau này lại tìm đối tượng khác cho Tô Niệm Niệm. Dạ, bố. Bữa cơm này ăn nhanh lắm. Tô Niệm Niệm ăn xong về phòng luôn. Tô Tiểu Tiểu nhìn bóng lưng chị, môi nở nụ cười khó hiểu. Tô Niệm Niệm ngu thật. Hôn sự tốt thế, lại không muốn. Chỉ vì Bạch Quân Nhất phải chăm Nghi Song của bạn, mà ở đây là mầm lên.
thì để chị ấy thay tôi. Sống khổ như kiếp trước đi. Sớm muộn, chị ấy cũng sẽ hối hận vì lời đồn. Về quyết định hôm nay, con tôi sẽ phong quang rực rỡ. Sống với Bạch Quân Nhất đến già. May mà tôi sống lại sớm. Đúng ngay thời điểm này. Không thì mọi thứ định sẵn. Chẳng phải tôi sao? Hôm sau, sáng sớm chị ấy đến khách sạn Hòa Bình. Tìm chỗ ngồi xuống. Vương Tú Liên bảo chị, người xem mặt sẽ mặc quân phục xanh, cao to vạm vỡ. Chờ ở đây khoảng 10 phút. Một người đàn ông xuất hiện. Anh ta ngẩng lên thấy Tô Niệm Niệm bước tới. Xin hỏi, cô là con gái cô Vương sao? Tô Niệm Niệm thấy người trước mặt còn đẹp trai hơn. Sống mấy chục năm, cũng thấy mấy ngôi sao điện ảnh sau này. Gặp nhiều người rồi. Giờ cảm thấy người này. Vâng, anh. Gọi món chờ chút. Tôi có chuyện muốn nói trước. Nói xong rồi quyết định gọi món. Chào anh, tôi là Tô Niệm Niệm. Đối tượng hôm nay của anh vốn là em gái tôi. Con gái của mẹ kế tôi. Em tôi, Tô Tiểu Tiểu, thích đối tượng hôn sự của tôi hơn. Nên tôi nhường họ đến xem mặt anh. Lông mày Tần Tiêu Bắc khẽ nhíu lại. Anh ta thấy chuyện này thật kỳ cục. Còn có thể đổi người đi xem mặt sao? Hôn sự ban đầu của tôi là do ông nội định. Vì ông nội tôi cứu ông nội bên kia, nên mới định hôn sự cho chúng tôi. Giờ mọi chuyện rõ ràng rồi. Tần Tiêu Bắc tuy thấy hơi khó chịu, nhưng vẫn lịch sự lên tiếng, đã đến rồi thì chúng ta có thể thử tìm hiểu nhau. Em ấy thích vị hôn phu của cô hơn. Nếu các cô đã đổi thì cứ vậy đi, giữ chút phép lịch sự cơ bản. Nghĩ chỉ nói vài câu. Hôm nay cứ xem như đối phó cho xong, rồi đi trước vậy. Hai chị em họ như đang đùa mình vậy. Hơi thiếu tôn trọng người khác. Gọi món đi anh. Gọi món xong, Tô Niệm Niệm nhìn dáng vẻ Tần Tiêu Bắc, chủ động nói.